để không bị. Mà phải trả lời khác nha. Để cho Em nãy mình đúng rồi, nãy mình trả lời nó cũng có một ý rồi, nhưng mà em cũng muốn nhấn mạnh một điều là mình phải xây dựng cho mình một cái cuộc sống mà nó có Nhìn camera khỏe mạnh một chút. Còn nãy không nhìn tương tác với camera. Tức là sao mình sống mình phải có tập thể thao, mình có phải thưởng thức nghệ thuật, phải có âm nhạc, phải có bạn bè, phải có đời sống xã hội giao tiếp, có học hành, có làm việc, có thu nhập càng tốt. Tức là thu nhập có thể từ học bổng, là từ làm thêm nhẹ nhàng, hoặc là cho đến làm thêm vất vả. Tự nhiên nói chuyện nhẹ chi mới kiếm cái chữ. Tức là một cuộc sống mà nó có càng cân bằng càng tốt. Tại khi mà bạn ở một mình thì bạn phải quán xuyến mọi thứ. Thì nếu như bạn cân bằng thì đến một lúc đó và bạn bị lệch cân bằng thì bạn sẽ có nhiều cái khoảng trống để mà bạn dịch chuyển, bạn cân chỉnh lại. Chứ nếu như mà cuộc sống bạn thiếu cân bằng thì khi mà bạn bị lệch là bạn văng ra rất xa và sẽ rất là sâu, nó khó mà quay lại được. Thì nó khó. Long story short lại thì nó ý của anh làm gì đó Lê Phan Lê liên quan máy lại cắt nè. Thì sẽ là giống như kiểu là mình nên có một cái schedule cho riêng bản thân mình, kiểu đúng là schedule và một cái thói quen nữa. Thì đấy, habit cho bản thân mình, và mình cứ làm đúng theo những cái đấy, chứ không nên để cho kiểu mình kiểu quá nhiều thời gian rảnh trống làm gì, ngồi lướt web Facebook mình thấy rất là phí thời gian. Mà từ sau cái sự cố về mối tình đầu tiên mình mới rút ra được những thói quen gì. Kể về mối tình này. đợi qua chương trình Khám Phá Gia Đình episode khác. Ok. Thì mình cũng có từ một cái trầm cảm từ cái vấn đề đó, nên mới nghĩ ra là mình phải làm cho cuộc sống mình nó giàu hơn, nó có giá trị hơn. Đáng sống hơn cả. Đúng rồi, đáng sống hơn để mình xong mình kiếm người nó xứng đáng hơn. Đó, thế là bắt đầu mình đâm đầu vô mình chơi thể thao, chơi nhạc, mình tham gia nhóm choir, nhóm hát nhạc sướng. Hát nghe công cái thôi. Từ phụ tương bảo kiếp sắc vòng lên đàn. Được không? Cái này không phải ai cũng làm được. Tại vì sao? Tại vì nó thuộc vào lợi thế cá nhân nè, nó thuộc vào điều kiện tài chính nè, rồi công việc, tính chất nghề nghiệp nữa. Nhưng mà nhìn chung á là ngay cả là đầu tư, phải đầu tư, phải nhận thức được á. Phải tự nhận thức là bây giờ mình làm cái này, vì cuộc sống mình thiếu này là phải làm bù vô. Không tập thể dục có nghĩa là yếu, không chơi nhạc có nghĩa là bị thiếu đời sống tinh thần, kiến thức chẳng hạn, không coi báo là bị thiếu thời sự, thiếu thông tin. Chị chẳng coi đó thì tối này coi liền. Thì là phải hiểu là cuộc sống mình phải cần những thứ đó, không thiếu. Đúng rồi. Tại vì nếu mà chỉ có một cái hoạt động chính thì khi mà cái hoạt động chính đó nó không còn nữa là mình thấy trong vang không biết dựa đâu. Đúng rồi, chính xác là vậy, chính xác luôn. Ok. Sao? Coi có 2 câu này là câu gì có bị trùng không? Nhạc sáng. Trong cái cộng đồng du học sinh mình rất là nhiều bạn chỉ bị trầm cảm. Có những bạn nói ra tìm sự giúp đỡ, có những bạn vẫn không nói ra và không tìm sự giúp đỡ. Thì sau cái quá trình, sau cái cuộc trò chuyện này thì cái lời khuyên và cái lời nhắc nhở dành cho những bạn đang và sắp bị khó nha. thì last message. Tại vì ví dụ như bây giờ người ta đang rầu, ví dụ như tính cách người ta không thích nói chuyện với người dẫn, để giờ khuyên người ta hãy nói nhiều hơn đâu có được, đúng không? Tính cách người ta vậy mà. Tùy, ví dụ như bản thân em này, em thì em không biết, nhưng mà em thấy em cũng thích kiểu nhiều khi cũng thích một mình ấy, kiểu ví dụ có người khác mà nhắn tin các thứ hoặc là gì ấy, là bị cáu luôn ấy. Và tự nhiên kiểu đang kiểu làm việc các thứ này, tự nhiên có người kiểu tự nhiên tinh phát lên inbox các thứ này, cũng nhiều khi cũng không được thoải mái cho lắm đấy. Thì em không biết em về cái, hoặc là có thể do em nhạt nhẽo ấy, em cũng không biết phải kể chuyện, hoặc là không biết phải bắt đầu từ đâu để nói cho mọi người. Em là như lưu bút đi. Như lưu bút đi là gì? Viết lưu bút á. Nó có viết thư, nó có viết nhật ký hàng ngày. Nhật ký. Em thì em không viết nhật ký. Em không, bởi vì em viết nhật ký em cũng chỉ biết viết là ngày tháng năm, hôm nay ăn uống như thế nào. Đấy, đúng kiểu như thế thôi. Giống tiểu sử bệnh án. Hôm nay tôi ị được nha, hay tôi đánh rắm được nha, cho tôi ăn nhiều vô, phân màu vàng lắm.
Thì vậy em làm gì? Thì những thời gian đấy thì em thì đấy em cũng có hay lên mạng xem, ví dụ lên mạng này, ví dụ là đầu tiên ví dụ như chị ngay bảo là em bị lúc mà cũng bị nghiện xem YouTube ấy, nhưng mà xem thì xem nhiều thì nó cũng thấy chán, xong lại phải kiếm cái khác làm. Cái khác là thì đấy cứ xem thì cũng mày mò ra được nhiều cái hay, thì mình cũng kiểu đọc các thứ, kiểu em thì cũng thuộc dạng là thích đọc ấy, thì em hay đọc các thứ linh tinh khác nữa hơn. Nghe là đấy nó cứ tự tạo một space cho riêng mình như thế chứ. Đấy thì đây mọi người có thể thấy em nói chuyện rất bình thường, kiểu là không phải là thuộc dạng introvert các thứ. Em có thể rất là giao tiếp rất là bình thường với mọi người, nhưng mà đấy em cũng rất cần và rất thích có một khoảng không cho riêng mình như thế. Đấy kiểu như thế thì em cũng không biết là liệu như thế có đúng như định nghĩa depression các thứ không. Thật ra thì cũng không phải, tức là em có thể có khả năng đi vô nếu mà em đi theo cái hướng xấu. Còn nếu như em thích làm cái công việc em thích ở một mình bản thân, thì mà trong cái khoảng thời gian một mình bản thân đó em xây dựng bản thân là khác nha. Giống như em đúng là tinh thần nó khác. Cái tinh thần nó khác. Còn em chán nản và em chỉ làm để cho thời gian qua, đấy nó là khác nha. Nên nhưng mà em phải coi chừng, nên chị mới nói là phải chia ra để mà học. Ví dụ như em thích coi YouTube thì em phải coi những cái gì mà có thể học được, coi chương trình tiếng Pháp, coi chương trình tiếng Anh, coi những thứ mà em có thể giúp em học được. Đó là ít nhất cái khoảng thời gian em trải qua không bị mất đi, lãng phí. Rồi phải giống như Lệ nói là phải làm nhiều thứ, phải chứ không chỉ một mình coi YouTube mà em có thể phát triển bản thân lên được. Thì em phải làm gì, con trai đấy, con trai thì lo tập thể dục đi, tập thể dục mà gái trang điểm. Dạ bây giờ trang cho hóa chất nó thấm vô mặt lương thư cho chết cho sớm. Làm đẹp bản thân, đi shopping. Thôi đây nhà giàu mình không nói nhá. Không có tăng giá trị được cái gì á. Đi window shopping, trời, đi bộ rồi cũng cho lưu thông máu này. Đi thể thao không nói đi, tự nhiên đơn giản không có sức. Thôi, đây bạn, thưa quý vị, bạn rủ tôi đi leo núi được vài bữa, sau đó bà bay qua thành phố khác mà đi luôn. Nhưng mà không thể đổ tất cả trong tính cách được. Tính cách là do bản thân tự xây dựng, tự tiến hóa, tích lũy, bồi đắp, nó phát triển, nó lớn mạnh theo thời gian, nó thay đổi theo thời gian, chứ không phải là một cái cục nó như vậy hoài. Thì bây giờ người ta nặng cục rồi đó, thì cái cục đó nó phải từ từ đi ra khỏi cái vòng an toàn. Thì phải nhích từ từ. Đúng rồi, đi ra khỏi vòng an toàn, chính xác. Phải nhích từ từ. Mình không có khả năng đi bước dài thì mình đi bước ngắn, đúng không? Vậy điều gì khiến mình muốn bước? Yêu bản thân. Phải yêu bản thân, chính xác. Nhiều khi mình nghĩ là mình chăm sóc bản thân mình tốt mà, mình ăn uống đầy đủ, mình chơi thể thao, nhưng thật ra mình như thế nào là yêu bản thân? Tức là làm điều tốt cho bản thân, suy nghĩ cho bản thân theo hướng tích cực và yêu mọi người xung quanh nữa. Bởi vì mình tốt thì mọi người xung quanh mới tốt. Tại cái mình sẽ đưa cái cộng đồng xã hội, không khí vui vẻ, rồi những cái điều tốt lan tỏa ra. Thì người tốt thường hút nhau, người vui vẻ thường hút nhau, người negative cũng hay. Nhưng mà người ta cũng có nói là trái dấu này hay cũng hút nhau nữa. Cho nên một người dương, một người buồn cũng có khả năng. Nhưng mà ví dụ như người dương mạnh thì có thể làm cho người kia dương lên. Nhưng mà người âm mạnh quá thì hai đứa đều chìm xuống là không được. Đấy. Toàn luôn đấy. Thế là có một cái ý này hay nè. Gần đây em cũng hay chat với mấy đứa bạn ở Việt Nam, cũng nhiều tâm sự. Vừa rồi về Việt Nam cũng tâm sự. Thì có một điểm em để ý là ngoài cái chuyện mà nó có nhiều tâm sự, nó cần kể á, thì nó cũng cần nghe nữa. Đúng rồi. Tại vì khi mà nó nghe người khác kể, ví dụ như nhiều khi em nghe nó kể, mình kể nhiều quá, giờ tao không có chuyện thì tao cũng muốn kể. Sau khi em kể xong rồi nó mới nhận ra là tao thấy mày cũng có ai cũng có chuyện, ai cũng cô đơn, ai cũng có vấn đề của riêng họ. Và tự nhiên họ nhận ra là vấn đề mình không có gì hết trơn. Đúng rồi. Đó, sau khi nghe được nhiều người tâm sự thì nó bình thường thôi bỏ. Đúng rồi. Bác ly. Đúng rồi. Thành ra lắng nghe, biết lắng nghe, biết kể chuyện là cũng là sự cân bằng thôi. Chị thì chị cũng nghĩ là thêm nữa là mọi người nên tương đối hóa mọi thứ đi. Tức là em đừng có dramatic quá lên. Đúng rồi. Ví dụ như ok, hôm nay mình bị đuổi gì, không sao, mình ngồi lại mình xem mình đã làm sai điều gì,
có thể làm tốt, có thể làm gì để thay đổi, và ngày mai là một ngày mới. Đúng rồi. Chứ cái khổ quá, đau khổ quá, cứ nghĩ vô cái hướng xấu riết ra tìm nó ấy. Không có kiểu là xong phút, chứ là không có kiểu là bỏ mặt, chẳng có chuyện, nó chẳng là chuyện gì to tát. Chuyện đó đúng là to tát, nhưng mà cái mức độ to tát của nó chỉ như vậy thôi. Mình nên làm thế nào để mình vượt qua nó. Thì đấy. Ôi, 2 câu này rồi. Hết chương trình. Hết. Mọi người có muốn nói thêm gì nữa hay không? Không, hết rồi. Thế ok đúng không? Mình cũng thỏa mãn. Ok, vậy xin chào. Chào Bye và bye. hẹn gặp lại.